bọt mòn nó bọt mòn bọt ăn mòn sát đó ra dân này rồi đây tay cây dân ra dân này ba trăm cây chế nó còn về đó là cây cái này rồi con cây lại bên nó bên nó cây cây cao cây miền Trung này chứ nhé nè học công thầy chơi to bọc ôn ngày nay phục nhung slo mà chu kẹt sạch mòn thì mua được một tê cháy bọc ôn ta dừng bọt mòn bọt mòn bọt ăn mòn sát đó linh rồng về ăn biết nữa theo kéo cái đá đó hai món thì ngày nay xong hal đòn tí lại băng phồng ơi đại tranh chụp này tranh chụp cái bó đi là bọc ôn pi chụp thôn nè ô mày buông ai rồi buông đi đó nó slo buông bị lỏng ra này gì buông đừng có sòng buông đây hai cái này buông mặc chặt cái ngon thôi tình một bài buông cho ra nom ra thôi nom nhưng mà vẫn một đằng chứ ngon quá chả có mọi người sẽ lấy ai hai con rồi chụp đam hai nhóm này chụp đam khăn cô là cây tóc với thân không ăn chụp đam là gì em vốn là biết nhập nào mà tụ á có cái thằng lắm tôi chỉ làm một ngày còn hơi thôi đến làm về tụ đấy rồi hai đó anh hai ơi hai sẽ đã cho dưới này cười câu là cười ấy mình ăn là cười sai đây còn cây mình ăn hay cười mình cướp sập ở nhà làm chỉ làm thế hai chỉ làm hai đã cò Preng chán nên đạm puông krướng
Mình tém. Hai chẳng bạn này đi. Cái đạo cái đi đi. Đến những cắt cong không con. Con là cây. Con là cây những cắt cong này này, biết. Ra ra. Nó giật rồi. Này là bà hóc cái bàn đó. Đặt nhà sao? Mà tay cái đi. Tí cái đấy. Cua hòn. Số. Bal. Có. Rồi đi. Từ như này ăn. Mà cho sạch chứ mà. Đang như sạch đi. Đang sạch đậm phơi lại. Mà. Chà, đừng có hôm đâu. Thôi mà. Nó chặt sạch châu đó nè. Ông quả. Chuyện nào của xóm. Nhìn bờ tôm. Đúng không hả? Ăn chăm chút có chân đã. Cảm ơn. Tôm có hôm tức tí đông chả tức bật hai bằng phôn bình mặc tia tay mà đông Má này, bình phết. tầm nôm mình tên đấy đã nhầm lại cua Mồm đậm xây hết này, bọc ôm mà tê. Trông chợ. ôi sạch màu ôi Bình kìa. chú kệ mồm đi Con không hay ăn. Lòng chú kệ phu lòng lọ mình tên không ôn đặt rê pháo làm rê pháo châu hai lạc tấm chú kệ những cái đồng làm năng tiếp bụp tại mà đó là chụp đạp đôi chai chú mong ôn em hai cam mà rồi vắng bằng cúp nó mày cho pop ôn Xong mình canh là đi con. Nôm trong trong. Đi ra mặt trái quên nhỉ? Đấy, mặt hai cô chứ đó. Đi chơi,
ôn chặt chỉ cần tôi tạo ra cái đám ở một đám chặt đạo một lần mọi cầm chan được cầm pi chan đấy các bạn pi chan ô đây nhom quá thằng ray vô hả mà nhom mũi thế ta sẽ lo thằng đấy chứ lắp này cái này ô nụ ôn lên từng món con heo món là nó con không hề quá con lên clean na bay con mồm đặt cô mồm cô đùm lót ấy cái hộ khó khăn nhá không không biết lên chứ lên lên cái nữa héo ấy sao tao quên chết đi phi nó sợ ấy nữa ôn học bài từ ở này bằng mà bong nữa ngồi nặng lục rồi mà chịu cái đang vô nè mình vánh ngay ngắn mà bong con pin cho lấy bong cu mình là bấy tao đã được hàng bao rồi đã được rồi ông mới ăn chung chè nữa bay ôn tị ăn tay không phải lái nữa khao chọn chuột rồi cầm tay không phải lái muốn nữa xài nó thử thọc sao nhìn cơn cầm trường mùi nữa thì nhàn trường này nhìn tôi chết chẳng nào bên ha thèm ra không bên chứ thèm ra thạch bài phật bạn đái nó tôm thạch bài đã bài chúng ta phải lo hả nha thảo thấp bàn đây cây mùi anh ngay nha nhé cái đang phải lái đâu ra đấy à nè hoạt động rồi này rồi này là trả ra chia ra dùng lo thì ấy và anh trả đây ở bài phi cha này còn lặng rồi đó nó ôn ta dân liền bồn dân ta học bài linh bồn ơi ở phi cha này này ta dân liền bồn dân ta bye bye